10 days talking Ta dành about 10 the ngày places you can nói go về những after cái nơi you mà các bạn die. có thể tới khi các bạn Hemos qua pasado đời. 10 días hablando acerca de los lugares a donde puedes ir después de tu muerte. Because the world is Bởi coming vì from thế seeds in giới your đến từ mind. cái hạt giống trong Debido tâm a que trí el của bạn. mundo surge de semillas de tu mente. So, I guess we better start with the pen. Así Tôi que nghĩ mejor là empezamos chúng ta nên bắt de đầu nuevo với con la cây bút. pluma. Okay, you heard this before, I don't care. Han escuchado Các bạn esto đã từng antes, nghe pero nó no trước me đây, tôi importa. không quan tâm. We're going to do it one more time. Lo vamos a hacer Chúng una ta vez sẽ cùng làm một más. lần nữa. We did it in Hong Kong recently. Gần đây Recientemente chúng lo ta có hicimos thực en hiện ở Hong Hồng Kong. Kông. And because so many people heard it before, Debido a que Bởi vì rất là muchas nhiều người đã personas từng lo nghe han về nó trước escuchado đây. antes, I taught how to teach it. Tôi đã enseñé dạy a esas làm thế nào personas để có thể cómo dạy được enseñar nó. esto. Which is more fun. Nó algo que es là más cái điều mình divertido. sẽ Okay, vui so I'm hơn. going to teach you how to teach it. Así que Vì les vậy voy a tôi sẽ dạy cho các enseñar bạn cómo làm thế nào để enseñar có thể esto. dạy được nó. If you teach it correctly, Si Nếu tú các lo bạn enseñas giảng nó một cách chính adecuadamente, xác, then the people listening to you la gente thì que te những người mà nghe escucha các bạn cannot go to a bad place after they die. no không thể nào puede tới một cái nơi irse a tồi un tệ mal sau lugar khi mà họ después de qua su đời được. muerte. Why is that? We're going to talk about it for 2 hours. Tại sao ¿Por lại như vậy? qué? Chúng ta sẽ Vamos a hablar de nói eso trong durante 2 tiếng 2 tới. horas. But if you teach it correctly, Pero si Nhưng lo mà nếu các enseñas bạn dạy nó một cách đúng, adecuadamente, the person listening to you la cái persona người que mà te nghe está bạn escuchando doesn't have to go to a bad place after they die. It's not, in fact, it's not possible. no không thể tiene nào, que ir a un mal không cần phải lugar tới một después de cái su muerte. De nơi hecho, xấu es sau khi mà họ qua imposible. đời. Thực Okay, ra so thì điều it's này là không important thể. to understand it. Así que Vì es vậy, quan importante trọng comprender chúng ta esto. cần phải And hiểu it's nó. important to be able to teach it. Và ser quan capaz trọng de là phải làm thế nào enseñarlo. dạy được nó. So those of you who heard it many times, Aquellos những de người ustedes que mà lo han đã nghe rất escuchado là nhiều muchas lần, veces, I'll show you how to teach it. les voy a tôi sẽ chỉ cho các mostrar y bạn làm thế nào enseñar có cómo thể dạy được enseñarlo. nó. And just think if you can help somebody from going to a bad place after they die. That's probably the best thing you can do in this life. Và hãy nghĩ Piensa xem là que si bạn có tú thể làm puedes điều gì ayudar a có thể đưa một alguien người a tới que một no cái nơi vaya a tốt un nhất mal lugar họ có después thể de su tới sau muerte khi es mà họ qua đời, và probablemente đấy là una cái de điều las tốt nhất mejores mà bạn có cosas thể que làm puedes trong hacer cuộc đời con tu này, vida. Okay? được không? So when you teach it, here's how to teach it. Así Đây là que cách mà aquí bạn está sẽ cómo dạy nó. enseñarlo. First, you tell the audience. Primero le Đầu tiên dices a các la bạn nói với các khán audiencia. giả. In Tibet, when we teach emptiness, En Tibet, Ở cuando Tây enseñamos Tạng de khi la mà chúng ta kể về vacuidad, tính we không, often use a pen. a chúng ta menudo thường sử usamos la dụng cây bút. pluma And we teach it by asking questions. y Và lo chúng ta dạy enseñamos bằng cách haciendo đặt các câu hỏi. preguntas. Then when I teach it, the next thing I say is, do you know what, Scott? Y cuando yo Điều tiếp theo mà tôi sẽ The đặt next rằng thing I là always say just after that. cái thứ tiếp theo mà tôi luôn luôn I tôi mean, be nói sau careful. nó là gì? Think carefully. Các bạn Cuando hãy yo nghĩ le cẩn thận. enseño, le pregunto a Scott y le digo que Yeah, British Airways. Đúng Okay. rồi, đó chính là hãng hàng So không quốc most gia countries were Anh. taken over by the British in the past. la mayoría de Rất là países nhiều fueron conquistados người por thường là los trong quá khứ họ británicos đi en el theo pasado. Phật So giáo. first, I always make fun of British Airways. Vì vậy đầu Así que tiên tôi luôn luôn siempre tôi me nói một cái bromeaba trò de đùa về British cái hãng Airways, la British compañía Airways. And aérea. I say, I'm going to ask you questions. Và tôi Y nói les rằng là tôi sẽ đặt decía, câu hỏi te voy a cho các hacer bạn. preguntas. You're going to give me answer. Các Ustedes bạn me van sẽ a phải dar đưa cho tôi câu trả respuestas. lời. Please don't be like British Airways. Y yo decía, Đừng no có giống như sean là como cái hãng British hàng không Airways. British I taught Airways. the pen to 9 vice presidents at British Airways. Le Tôi giảng enseñé câu esto chuyện de về la bút pluma a cho 9 9 phó chủ tịch ở vicepresidentes British Airways. de ejecutivos de British Airways, They were having a strike porque Họ había có una một cuộc huelga en đình aquel công for entonces 4 years. que trong duró 4 năm. 4 años. Then they tried many normal business management trainings to help them. E intentaron aplicar cố gắng muchos tham gia rất là entrenamientos nhiều những cái đào tạo habituales quản lý de kinh doanh negocios để có para thể ayudar, giúp đỡ họ, And it didn't work. pero và no nó không có hiệu funcionaron. quả. So they were desperate. Así que Và họ estaban rất là desesperados chầm So uất. they called the weirdest business trainers. y así Và que họ le gọi cái llamaron người a los đào más tạo kinh doanh raros thực sự. entrenadores de negocios. Then we went there. Y Và entonces chúng tôi tới nosotros đó. fuimos ahí. Their headquarters is called Waterside. It's at Heathrow Airport. Cái trụ Su sở của matriz họ está en ở el aeropuerto de Waterside, ở Heathrow, gần cái Waterside, sân bay Yeah. Heathrow. a la orilla del agua se llama. Then I said, I'm going to teach you about the pen. Y Và tôi dije, nói les voy a rằng là enseñar tôi sẽ acerca de dạy la các bạn pluma. về I'll cái bút. ask you questions. Les voy a hacer Tôi hỏi bạn preguntas. câu You hỏi. please answer me. Các bạn Por xin favor, hãy trả lời tôi. respóndanme. And I said, okay. And they said, okay. Và tôi bảo được Dije, rồi. bien, sí, se está bien, Then dijeron. I held up the pen. Và đó Levanté sau đó la tôi cầm pluma. cái bút I ra. said, what is this thing? Tôi ¿Qué hỏi es là esto? cái thứ này là Pregunté. thứ And gì? they all go like this. Y Và họ todos, đều như thế nào? You know,
they're afraid to say anything, you know. Khuôn mặt Tenían của họ miedo de chẳng nói gì cả. responder. So please don't be like British Airways, okay? Así Vì que vậy no các bạn sean đừng como như British British Airways nhé, Airways. được không? You're from, and then name whatever country you're in, okay? You're from Ustedes bạn son tới y từ digan su país. Mexico. Mexico. México. Mexico people are not shy. La Những gente người de Mexico thì México không no es xấu hổ. tímida. They will give you answer. Họ Te sẽ va cho a bạn dar câu trả lời. respuestas. If you're in China, you say Chinese people are not shy. Y si tú estás Ở en nếu các bạn ở China, Trung Quốc, dices, các bạn sẽ nói là los những người chinos Trung no Quốc son không xấu hổ. They will tímidos. give you a good Y answer. te van a Họ dar sẽ cho buena bạn những câu trả lời respuesta. hay. And you have a rosary? Anybody have a rosary? Các bạn nào có cái tràng hạt ở đây không? Just in the monastery, we just throw it. Ở tu En viện el chúng ta chỉ monasterio lo cần ném nó aventamos. lên thôi. Too small. Muy pequeño. Then if you want to make a joke, you can say, Si quieres Nếu các hacer bạn una muốn broma, nói một câu puedes chuyện decir, vui, chuyện đùa, why do Tibetan monks use this thing? ¿por qué tại usan sao los những cái nhà monjes sư Tây tibetanos Tạng lại sử esto? dụng cái thứ này? Then some stupid person will say, Và có một cái người they ngốc nghếch want sẽ to nói do rằng prayers. Y un Họ muốn tonto cầu diría, nguyện. es que quieren rezar. Who's this that? ai đấy? Synapse. Is it synapse? Okay. Then you say, no, it's Các not bạn for bảo không prayers. không, Y les dices, không no, no không, es cái này là para không phải là rezos. để cầu nguyện. It's for hitting students. Es para Cái này là golpear a để los đánh học sinh. estudiantes. You hit them on the head. Y Bạn los đánh họ golpeas en lên la trên đầu, cabeza. vào đầu. You get called red bead head. Y Bạn gọi là así cái đầu với những tu cabeza se cái hace hạt como- màu đỏ. For 2 se hours, you hacen have marcas this de esto. on your head. en 2 tu tiếng đồng hồ cabeza. bạn sẽ có những cái vết lần So đỏ you trên can tell trán. the British Airways vice presidents, Và bạn Así có que thể les puedes nói decir với a los người phó chủ tịch vicepresidentes de của British hãng British Airways, Airways. if you don't give me a good answer, Si no me das Nếu buena bạn không cho tôi respuesta, một câu trả lời hay, first row gets the old Tibetan treatment. la primera cái línea hàng đầu recibe el tiên sẽ nhận tratamiento được antiguo cái đối tibetano. xử giống Okay, như Tây Tạng này. understand? ¿Comprenden? Các bạn hiểu không? In the monastery, it's like a wedding. En el Ở monasterio es tu como una viện nó giống như boda. là một You cái đám throw cưới. the rosary. Avientas Bạn el ném cái tràng rosario hạt. Who gets it, y Ai mà quien bắt sea được que lo nó, agarre they have to stand up and debate tiene first. Họ que phải đứng pararse y lên và bắt empezar đầu a tranh luận debatir. trước. And nobody wants to get it. Entonces, Mà chắc có lẽ Nadie là lo không quiere ai muốn bắt agarrar. nó cả. It hits them. They're like, si los Nếu golpean, mà se nó quitan. chạm người họ sẽ né. then what's the first thing you ask? ¿Cuál Điều es la đầu tiên mà primera bạn hỏi là cosa cái que bạn sẽ hỏi là gì? Yeah, what's this thing? ¿Qué Đúng es rồi. esto? Thứ này là gì? If the audience, if only 3 people answer, you have to ask again. Si Nếu mà solo chỉ có tres 3 personas người responden, trả lời thì tienes bạn que phải hỏi hacer lại otra một lần vez la nữa. I need pregunta. an answer from the audience, not from 3 people here. Necesito Tôi xin una lỗi là tôi respuesta de la cần audiencia, đưa no câu de trả lời tres từ khán personas giả, aquí. không phải chỉ từ 3 I don't người know ngồi why ở the đây. first row is answering. Tôi không Yo biết no tại sé sao por qué hàng las đầu tiên là primeras trả lời. mujeres, primero las mujeres responden. Okay, I can also hit people in the back. Okay. Tôi cũng có thể đánh những người ngồi đằng sau này También nhé. puedo golpear a los que están atrás. What is this thing? ¿Qué Thứ es này là eso? gì? Yeah, good. It's a Plum- pen. Đấy là cây bút. Una Now, pluma. if a small dog comes up here, Si entra un Nếu mà perro con chó pequeño nhỏ aquí, xuất hiện ở đây, then lên if tới you're on đây, a stage, you can sit down on the stage, on the edge of the stage. si Và estás bạn en có un thể ngồi escenario, ở te cái puedes sân sentar en la khấu. orilla del escenario. And if the dog comes up on the stage, Si Và nếu el mà con perro se chó nó chạy acerca lên al sân escenario, khấu, and you show this to the dog, se lo bạn muestras al đưa perro. cái này good cho to con make some chó, noise, okay? Está nó bueno sẽ rất là hacer hay nếu mà ruido. bạn làm một số cái âm thanh. Then what will the dog do with it? ¿Qué Thì con haría chó el nó sẽ perro làm con gì? esto? Front row, just be quiet. Hàng đầu trật tự, Aquí silencio. Yeah, they will chew it. nó Lo sẽ gặp, mordería. nó sẽ gặp. Next question is Sí, what? Câu hỏi tiếp theo là cái gì? No, too early. ¿Cuál es la siguiente Tôi pregunta? sớm quá. Yeah, does the dog see this as a pen? Con ¿Acaso chó el có perro ve nhìn thấy esto đây como là una cây bút hay pluma? không? No. How do they Không. see it? ¿Cómo Nó lo nhìn ve? như là cái như thế nào? As a treat toy. Como là một cái un đồ juguete chơi để para gặp. morder. Yeah, so who's correct, the human or the dog? Vậy ¿Quién thì tiene ai la đúng, razón, người el hay humano o chó? el perro? Both. Cả Ambos. hai. Then it's nice to explain why. Và Y sẽ rất entonces là aquí hay está nếu các bien bạn có thể explicar giải thích por tại qué. sao. You can write with it. Puedes có thể escribir viết con với nó. esto. Human can use it. El Con người humano có lo thể puede sử usar. dụng That's nó. okay. Eso está Nó bien. cũng được, No problema. không có vấn đề No gì cả. problem. Meal when tea. Mấy Then vấn the gì? dog can chew it. Y el con perro chó lo nó có puede thể gặp. morder Can enjoy. Nó có puede thể vui với nó, No problem. sin không vấn đề. problema. It's real for both of them. Es Nó real là para thật ambos. cho cả Okay? hai họ. What's the next question? Siguiente hỏi tiếp pregunta theo que là hay que gì? hacer. Yeah, good. Đúng Okay. rồi, If đúng I rồi. leave this here, Nếu mà Si tôi dejo đặt esto nó ở aquí, đây,
then you gotta make this dramatic, okay? Bạn phải Tienen làm que nó hacerlo rất là dramático. Don't just mang cái say, tính oh, what would happen if all phim the nha. dogs and the people go out. No le digan, Đừng nói là no le chó và digan, no le người digan, đều no, đi pues, ra. ¿qué pasa si todas las No, personas you y el perro se gotta, no, you salen? have to say it. Sí, no, pues, ¿qué Bạn phải pasa nói si se là salen los dos, no? Okay? Được So không? you have to, people have to, you have to tell them in a way Bạn- they can draw a picture in their mind. Bạn Tienes phải que kể decirles cho họ de thêm một una cái cách manera nào đó para mà nó có generar thể una vẽ được một cái bức imagen tranh trong mental. tâm trí của họ. Okay? So suppose Daniel gets up Supongamos Giả que dụ Daniel se Daniel đứng lên levanta and opens the door, y abre mở la cửa. puerta and then all the people go out, y và tất salen cả todas las người đều đi ra personas. ngoài and then all the dogs go out. và todos tất los cả perros con también chó đều đi ra salen. Then ngoài you lower your voice. và sau đó Luego bạn hạ bajas giọng tu tono de xuống. voz. The room is empty. Estaba. Căn phòng này El cuarto trống está không, vacío. Nobody's in the room. không ai trong phòng cả. Daniel closed the door from the outside. Sau đó Daniel cierra bạn la đóng puerta cửa desde fuera. từ bên Whole room ngoài. is empty. Căn Vacío phòng está này todo là el trống cuarto. No không, people. Sin không có personas. người, No dogs. không Ni có perros. chó. At that time, in ese Vào lúc moment, đó then you have to say, which one is this? và sau bạn sẽ nói là Tienes cái que này là decir, cái ¿qué gì. es eso? Then you should repeat. Is it a pen or is it a chew toy? Sau đó Tienes bạn que nên lặp lại repetir cái la này là cái bút pregunta. hay là ¿Acaso es đồ chơi una pluma để o gặm. algo para And morder? it's important to say Quan at trọng that time. bạn Es phải quan trọng là phải importante nói là hacer vào lúc đó, énfasis en ese vào momento. lúc Which one đó is it? ¿Cuál es? nó là cái gì. Okay, now listen. Bây giờ This hãy is nghe cool. này, cái này nè tuyệt này. Escuchen. We Esto teach está bueno. many, many countries. Okay? Chúng Enseñamos tôi en đã dạy muchos cho rất là países nhiều các quốc nosotros. gia All over the world. trên Por toàn todo thế el giới. mundo. In the third row, there's always one intelligent lady. En la Hàng tercera đầu luôn có línea một người siempre hay phụ nữ una thông mujer minh. inteligente. And okay, but and then when you say which one is it? Y cuando Khi le bạn nói dices rằng cái cuál này là cái es, gì, At that time, vào lúc qué đó es en ese momento. they will go. họ sẽ như này. Okay, then you have to draw attention to this person. Okay, you Sau ready? đó Entonces luego bạn tienes que phải chú poner ý la tới cái người đó. atención Look hacia at esa her. persona. She has the correct answer. Hãy Ella nhìn tiene cô ấy la này, hãy nhìn cô này, cô ấy có câu trả lời đúng. Okay, that's the correct answer. Esa Đó es là la câu trả lời respuesta đúng. correcta. It's like nothing. Nada. Nó giống Then như you là have to không có gì jump on cả. that. Y Sau đó luego bạn phải tienes nhảy que vào cái điều đấy, nhảy vào cái điều chỗ đó. Okay, all of you guys heard about emptiness. Todos Tất cả ustedes các han bạn đã nghe escuchado về acerca tính de la không. vacuidad. The Buddhist people talk about emptiness. Los Những cái budistas người đạo hablan de Phật la nói về vacuidad. tính Then không. throw in 3 wrong ideas about emptiness. Y Sau de đó ahí chúng ta sẽ entonces ném 3 cái empiezas ý a tưởng mencionar sai 3 về ideas tính không. incorrectas de la vacuidad. Emptiness. La Tính vacuidad. không. Some people say Có một số người Algunos nói dicen, just black. oh, Nó chỉ là está màu đen. todo en negro. Close your eyes. Cierra hãy los nhắm mắt ojos. lại. Everything black, black. Todo Tất cả mọi negro, thứ là negro, đen, negro. đen, đen. This is emptiness. Esto Đấy là es tính la không. vacuidad. When I told that to my teacher, Khi mà Cuando tôi le dije nói eso a cái mi điều này với thầy maestro, của mình, said, "You're a kukpa." y thầy me tôi dijo, nói rằng eres là un con là cupa. I said, kukpa. Lama, what's a kukpa mean? Lama, ¿qué Lama significa kukpa cupa? là gì? It means you're stupid. Nghĩa là eres con là đồ un ngốc nghếch. estúpido. Then he asked me, "Do you have a different idea?" Y me Và sau đó preguntó, thầy ¿tienes hỏi tôi alguna rằng idea con có ý tưởng gì distinta? khác không? Yeah. Okay. Try not to have any thoughts in your mind. Cố Intenta no gắng tener không ni có un bất pensamiento kỳ en suy tu nghĩ nào mente. trong đầu của bạn. That's emptiness. Esa es Đó la chính là tính vacuidad. không. I told my lama that. Le dije eso a Tôi mi nói với lama. cả I lama của mình như read vậy. an American guy's book. He said emptiness means don't think about anything. Tôi đọc một Leí el cuốn libro sách de un của một cái americano que người decía que la Mỹ vacuidad viết về tính không significa và nói no rằng tính pensar không en nghĩa nada. là không nghĩ về If a gì cả. thought comes in your mind, Si un Nếu perro mà entra en suy nghĩ tu xuất hiện trong đầu mente, của let bạn, it go. déjalo hãy ir. bỏ nó đi, buông bỏ nó đi, để nó đi. Don't attach to it. No Đừng te bám chấp apegues vào a él. nó. Then my teacher said, "That's emptiness." Y mi Không, maestro mà dijo, thầy tôi ¿eso hỏi es la rằng đấy là tính vacuidad? không I à? said, "Yeah." Y Tôi dije, bảo là sí. vâng. He said, "Shindukupa." Không, thầy tôi bảo là Shindukupa. Shindukupa means idiot. You're an idiot. Shindukupa nghĩa Eres là un ngốc idiota, nghếch. eso es lo que significa I Shindukupa. said, "No. I heard a third thing in a book." No, Không, escuché con nghe thấy una cái điều thứ tercera ba trong idea cuốn en un sách. libro. Nothing matters. Oh, Chẳng có nada cái gì quan trọng importa. cả. Okay, somebody hit you. Si alguien te Ai đó đánh golpea, Don't be sad. Đừng no te buồn, pongas triste. Just like that. chỉ như thế này. Somebody kiss you. Alguien Ai te da đó un beso, hôn bạn, Don't be happy. no te đừng hạnh phúc. alegres. Nothing's good. Chẳng có gì tốt cả, Nada, nada está bueno, Nothing's bad. chẳng có nada gì está xấu malo. cả. Don't worry, something feel good Đừng No hay que lo lắng cái gì preocuparse đó por cảm algo thấy bueno. tốt, or something feel bad. hay là O si điều se cái gì đó siente cảm thấy mal. tồi tệ. It's all illusion.
Todo es una ilusión. Then my lama said, Luego mi Sau đó lama thì lạc dijo, ma của tôi nói, Shindu Nine Kupa. Shindu Nini Gupa, It means super stupid. nghĩa là y dijo, siêu ngốc súper nghếch. estúpido. Okay, then you go back to the table. Sau Luego đó bạn regresas quay trở lại bàn. a la mesa. Okay, when the people went out, Cuando Khi la mà gente người đã đi salió ra and ngoài all the dogs went out, y todos los tất cả perros chó đi también ra ngoài. salieron, and there was nobody in the room. và không có ai ở trong phòng cả. This is not a pen. Đây không phải là cái bút, This is not a true toy. đây không phải là đồ chơi gặm nhấm, It's just empty. nó chỉ là tính It's không, not anything. nó chẳng là gì Right cả. then. Lúc Then đó it's important to get off the stage. es và quan trọng là importante chúng ta phải ra pararte khỏi sân khấu, đi ra xuống sân khấu. Và sau đó bạn nói rằng ô được rồi, giả dụ một người quay lại, sau đó có một thứ quay trở lại bàn. Được rồi, như vậy hãy cùng uống một cốc cappuccino nào. Đó là cái gì vậy? Okay, what's that? Cái đó là cái gì đấy? In that moment, Tại khoảnh khắc đó, watch. en ese momento. hãy lắng nghe này. Cappuccino. Cappuccino. What's that? Nó là cái gì Okay, đấy? in that moment, Tại khoảnh khắc đó, something happens in your mind. có một cái thứ gì đó diễn ra trong tâm trí của bạn. Okay? Up until that moment, it Cho- was nothing. Cho tới cái khoảnh khắc đó, nó không It là gì wasn't a cả. pen, Nó không phải là cây bút and it wasn't a true toy. và cũng không phải là đồ chơi gặm nhấm. Then you can say halfway through a step, Và bạn có thể bước nửa bước, El paso, you see it. bạn nhìn thấy nó You can show off your yoga. và có thể thể hiện một cái động tác yoga. Oh, look. Ồ, Then at that nhìn moment, này. Và tại cái khoảnh a khắc đó, seed opens in your mind. một hạt giống nở ra trong tâm trí của bạn. And out of that seed Và từ cái hạt giống đó comes a small picture xuất hiện một cái bức ảnh nhỏ made of light. làm bằng ánh Okay? sáng. It's made of light. Nó được làm bằng ánh It's only sáng. this big. Nó chỉ to từng này thôi. It's a picture of a pen. Nó là bức ảnh của một cây bút And it comes out of your mind. và nó ra khỏi tâm And trí it của bạn comes on top of that stick. và phủ lên trên đầu của Then cái make them điều answer the đó. question. Và sau đó để họ trả lời Make câu the hỏi, audience answer the question. để khán giả trả lời câu hỏi. de ese tamaño. It's a picture of a pen. Nó là một cái bức ảnh của cây bút And it comes out of your mind. và nó xuất hiện ra khỏi đầu của And bạn, it tâm trí của bạn, comes on top of that stick. và nó hạ lên trên cái đầu của cái Then gậy make đấy. them answer the question. Và sau đó hãy Make để the audience cho answer the question. và sau đó để cho khán giả trả lời câu hỏi. In that moment, En ese momento, Trong khoảnh khắc đó, what does it become? nó trở ¿qué thành se cái gì? convierte? For me, Para mí, Đối với tôi, pen. en una cây pluma. bút. Then pick up the pen. Và sau đó Luego lấy cây levanta bút, la pluma. Hold it with the microphone in your hand. cầm với cả Agárrala con cái el micrófono en microphone tu trong tay mano. bạn. No, I'm teaching. This is for real. Đây là Esto tôi es đang dạy bạn đấy. verdad. Make sure it's sticking up. Hãy chắc chắn Asegúrate là que nó la phải pluma esté đứng lên apuntando như hacia này. arriba. Don't do it this way. Do it this way. Đừng No làm lo theo hagas hướng así, này, làm sino theo así, hướng hacia ngang arriba. này. Turn to this way. Bạn xoay hướng này Okay. Then you use your hand. và sau Luego đó bạn sử utiliza dụng tu tay của mano. mình. Everybody put up your hand. Tất cả mọi người Todos hãy levanten giơ la tay lên mano. Okay. And show me. Y và hãy cho tôi thấy muéstrenme. Is that pen come from the start with the pen side? Start with the wrong thing. hãy bắt Yes. đầu Pen. với cả cái Then go thứ like điều this. điều cái từ cái phía Is của the cây bút, pen coming cái from từ the cái phía pen? sai. Dices, Cái la cây bút pluma nó viene tới de từ la phía của pluma cây bút, Or hay is the pen coming from me? cây bút nó o tới la từ phía pluma của viene de tôi. mí. Which one? Show me. Cái ¿Cuál? nào? Muéstrame. Hãy cho tôi Then thấy. they should go like that. Y Và sau deben đó de họ nên responder thể hiện như thế así. này. One or two stupid guys in the back, they will go. Một vài những cái anh chàng ngốc nghếch ở ngồi dưới họ, anh uno o ta dos sẽ tontos để en la tay như parte thế de này. atrás van a hacerle así. Just ignore them. Hãy lờ họ đi, lờ họ Yeah, đi. look, the guy in the back is going like that. Mira, el de Nhìn atrás này, está cái người ở haciéndole đằng sau así. đang That's làm như thế này. correct. Điều ¿Qué đấy le là đúng. pasa? It must be coming from me. Nó phải venir tới de từ mí. phía của tôi. Next question. Siguiente Câu hỏi tiếp pregunta. theo. Yeah, good. Why? ¿Por Tại qué? sao? Because Bởi vì if the dog came in before me,
Porque si Nếu el chó nó perro bước hubiera vào entrado trước antes que tôi, yo, when they look at the same thing, khi al mà chúng ver nhìn la thấy misma cái thứ tương cosa, tự, then they go, và what does it become? nó ¿qué sẽ se thành cái gì? convierte? Yeah, chew toy. Nó trở thành một cái đồ So chơi để gặp. if it's coming from itself, Nếu Si mà nó viniera tới de từ sí phía của mismo, chính nó, the dog must see a pen. El perro chó nó vería phải una nhìn thấy pluma. cái bút. So it's obvious. Es Rõ ràng là evidente như thế. It's coming from the dog's mind. que Nó viene tới từ de la phía mente del perro The chew tâm toy. trí của con El- chó, el- cái đồ el- chơi để el- gặp. It's morder. coming from the human's mind. y Và el- cái la bút pluma nó viene tới de la từ mente tâm humana. trí Then của you say, con người. right? Và sau đó ¿Correcto? bạn nói rằng đúng This không? is an old 2,000-year-old debating trick. Đây Este là es, một es cái una mẹo técnica de debate de tranh luận 2500 2.000 años. năm Just tuổi. kind of friendly, you say, right? Y Bạn así nói como là phải amigablemente, không? casualmente And dices, everybody bien. says, yeah, right, right. Sí, Và sau đó dices, mọi sí, người sí, sẽ está nói rằng là bien. đúng When đúng. they see right, they cannot go back. Khi mà họ nói Cuando rằng ellos đúng, họ không thể perciben nào họ que quay sí đầu está lại. bien, ya no pueden regresar. In debate, it's like a game of chess. En el Tíbet es como un Trong juego tranh de luận nó giống như là ajedrez. trò You say, chơi cờ. right? It's just coming from me, right? Bạn nói rằng là nó tới từ Correcto, phía viene của de mí, tôi, ¿no? phải vậy And không? they go, yeah. Và họ See, bảo là then you đúng. got them Y Và ahí sau đó es cuando ya los bạn đã bắt agarraste được họ for the rest of their life. por cho el phần resto còn de lại su cuộc đời của vida. họ. Okay? Được không? Don't forget, you said Que no se right. les Đừng olvide. quên nhé, bạn nói là đúng rồi đấy nhá. Nó Viene tới de từ phía mí, của viene de tôi. mí. Okay? Then everything's coming from you. Todo viene Rồi, de tất cả mọi ti. thứ nó đều từ Pens, phía của Las phía của bạn. plumas, Buildings, Bút, los edificios, tòa nhà, lakes, los hồ, lagos, your husband, tu chồng của esposo, bạn, your wife. vợ của esposa. bạn. Everything coming from you. Tất Todo viene cả de mọi ti. thứ tới từ Okay? phía của bạn. So if you know how to plant those seeds, Si Nếu mà sabes bạn cómo biết cách sembrar gieo esas cái hạt semillas, giống đó, you can have anything you want. puedes bạn có tener thể lo có que quieras. bạn có thể có then you bất kỳ can thứ tell bạn them, muốn. oh, this guy, Michael Roach, Y también y Và les bạn có puedes thể nói với decir, họ rằng là "Oye, cái mira anh esta chàng này, persona, Michael Michael Roach, Roach, he didn't know anything about business, no sabía ta nada chẳng biết de gì về kinh doanh cả. negocios, nothing. Chẳng nada. gì cả. And he stayed, just in a Buddhist monastery. He doesn't know anything about business. Vivía en un monasterio Ông ấy sống ở budista trong sin cái tu saber viện nada de Phật negocios. giáo mà chẳng biết gì về kinh But doanh his cả. lama said, use these seeds to make $1 million. Pero su Nhưng mà lama le vị dijo, lạc ma của utiliza ông ấy este nói rằng là sistema hãy de sử dụng cái semillas hạt giống para này để generar tạo ra $1 hàng millón triệu de đô la. dólares. Company. Esta Một cái công ty hàng triệu đô la. compañía de $1 millón de dólares. Then he failed. Và Y ông ấy đã luego thất bại. fracasó. He didn't make $1 million company. Fracasó Ông ấy không y tạo no ra cái hizo una công ty compañía triệu de đô. $1 millón de dólares, He made a 250 million company per year. sino Ông ấy hizo una tạo ra một cái compañía công ty de mà có cái ventas doanh thu anuales de 250 triệu 250 đô một millones de năm. dólares. Largest jewelry company in the world. Công ty La trang sức compañía lớn de nhất trên thế joyería más giới. grande del mundo, Bought by Warren Buffett in 2009. adquirida por Warren Warren Buffett Buffett mua en lại vào năm 2009. 2009. People are like, Và mọi người sẽ như thế này. wait, Đợi đã. maybe I can do that. Có lẽ tôi Quizás yo cũng pueda làm hacer được. eso. Maybe I can do that. Có lẽ Quizás tôi yo cũng pueda có thể hacer làm eso. được. Then you say, Scott, Và sau đó bạn nói rằng là do you Scott, have $100? cho tôi 100 Todo đô tiene nào. $100. So if we understand how to plant a seed, Si tú Nếu mà comprendes bạn cómo hiểu sembrar una cách gieo được hạt như semilla, thế you nào, can have anything you want. puedes bạn có thể tener lo có que được tất cả quieras. những You gì bạn can muốn. have money. Puedes Bạn tener có thể có dinero, tiền, You can have beautiful partner, bạn có thể có một bella đối tác pareja, tuyệt đẹp, good health. buena sức khỏe salud. tốt. I start ballet when I was 50. Yo empecé Tôi a bắt đầu ballet tập cuando ballet tenía khi tôi 50 tuổi. 50. Most ballet people retire at 25. La mayoría Phần de lớn gente de diễn viên ballet ballet se nghỉ hưu retira khi a los họ 25 tuổi. 25. Okay? So if you know how to plant a seed, Si Nếu mà bạn sabes biết cómo cách sembrar gieo hạt una giống, semilla, even inner peace, kể incluso cả trong la bình paz an tâm interior, trí, that's to catch all the hippies in the audience. eso es đó là para để bắt atrapar a tất cả todos những los anh chàng hippies de la hippie ở dưới audiencia. khán giả. Okay, there's like 4 hippies in the audience. Giống như là Hay chẳng hạn como là có 4 4 hippies anh en la chàng hippie ở audiencia. trong những khán I don't giả. want money. No Tôi quiero không cần dinero, tiền. I don't want a nice wife. Tôi no không quiero cần vợ una đẹp, bella esposa, I don't need to do ballet. tôi không yo cần no tập quiero, yo ballet, no necesito hacer ballet, I just want inner peace. solo tôi chỉ quiero muốn paz bình an nội tâm interior. thôi. Inner peace also coming from seeds. La paz Bạn nói rằng interior là también bình an viene tâm de trí thì cũng tới semillas. từ hạt giống. Then everybody in the audience, they like Spider-Man. A Tất cả mọi toda người la trong gente en la khán audiencia giả le thì đều gusta thích Spider-Man. They người want to nhện. save the world. Todos Họ quieren muốn salvar cứu el thế giới. mundo. Okay, so it's important to say if you understand seeds, Es Quan importante trọng bạn phải decir nói que rằng si nếu tú mà bạn hiểu comprendes về hạt giống, semillas, if you know how to plant a seed, nếu y bạn si biết cách gieo hạt comprendes giống, cómo sembrarlas, then you can help the whole world. puedes thì bạn ayudar có a thể todo giúp el đỡ toàn bộ mundo. thế One giới. person.
Una một persona người can change the whole world có thể thay puede đổi cambiar toàn todo bộ el thế mundo. giới if they understand seeds. nếu Si họ hiểu comprende về hạt acerca de las giống. semillas. Deep down, everybody in the audience wants to save the world. Sâu thẳm Muy dentro trong mỗi la khán profundidad giả de họ su đều ser, cada muốn todos cứu thế ustedes quieren giới. salvar el mundo. So don't underrate your audience. Đừng Okay? có đánh Así giá que thấp no, khán giả no của các bạn. subestimes a tu audiencia. It doesn't matter where you give a talk. Không Sin quan trọng rằng là importar bạn dónde sẽ nói das chuyện ở una đâu. clase, It doesn't matter what country. ni Không en qué quan país trọng là la ở quốc das. gia It nào. doesn't matter business executives or yoga students. Không quan Sin trọng là importar si người son chủ doanh nghiệp ejecutivos de hay là một negocios học o viên alumnos de yoga. yoga, Deep down, there are three desires. Sâu thẳm todos bên trong dentro họ có tenemos 3 tres ham muốn. deseos. Number one, El primero, một. food. comida. Thức ăn. Number two, Số Dos, 2, sex. sexo. sex. Number three, Número Số 3, 3, save the whole world. cứu salvar toàn todo bộ el thế mundo. giới. The third one is stronger than the first two. El Cái tercero thứ es ba más thì fuerte que mạnh los hơn primeros hai cái dos. đầu. So if you understand how to plant a seed, Si tú Nếu các comprendes bạn cómo hiểu sembrar una cách gieo hạt semilla, giống then you can help the whole world. puedes thì ayudar a bạn có todo thể el giúp mundo. đỡ toàn bộ thế Okay, giới. so let's go over here. Then you pick somebody in the audience, okay? Luego Sau đó bạn escoge a sẽ alguien en la chọn một người trong audiencia khán giả. And you say, do you want to help me with something? y le Bạn dices, nói ¿me rằng là puedes anh có ayudar muốn con giúp tôi một algo? điều What's your không? name, please? Tên của anh là gì? Juan Bosco. Juan Bosco. Then you say, Juan, will you help me plant a seed? Y Và le bạn hỏi dices, rằng Juan, là ¿me Juan, anh có ayudarías a muốn giúp sembrar tôi una gieo hạt không? semilla? Can you help me teach all these people how to plant a seed? ¿Me puedes Bạn có thể giúp enseñar tôi để a có thể enseñar a dạy estas mọi người này personas gieo cómo hạt sembrar una không? semilla, ayudar a enseñar? So far, I didn't have anybody say no. Hasta ahora no he tenido nadie Chừng que nào me mà tôi haya không có dicho ai que đó no. nói không. Pick somebody who has a nice smile. Anh Escoge chọn a một cái alguien người que mà tenga có una một buena nụ cười tươi. sonrisa. Then you try to get their hand up high, Cố gắng Intenta là giơ levantar tay su của họ cao mano lên okay, where arriba. everybody can see it. để Para tất que cả mọi todos người có thể puedan nhìn verla. thấy. Then you say, we're going to talk about the 4 steps for planting a seed. Y Và dices, sau đó chúng vamos ta a sẽ hablar nói về acerca de los 4 4 bước để pasos gieo para hạt sembrar una giống. semilla. You can pause until the crying baby is taken out of the room. Puedes tomar Bạn una có thể dừng pausa lại hasta để que mọi saquen người a có los thể bebés mang que em bé ra lloran. khỏi phòng. Or you can take duct tape with you to the talk. O puedes tener cinta Hoặc là bạn có thể aislante đưa contigo đồ para una chơi cho em conferencia. bé. Okay. Then you say, we're going to plant a seed. Sau đó Vamos a bạn sembrar sẽ una nói rằng là bây giờ semilla. chúng ta Okay, sẽ there's four gieo hạt. Hay 4 Có pasos. 4 bước. Number 1, Số Paso 1, número 1. tell me what you want. hãy Dime nói lo với que tôi bạn quieres. muốn điều Then gì. I want $1,000 next week. Tôi muốn Quiero tuần tới tôi $1,000 có la 1.000 siguiente đô. semana. I want to change $100 into $1,000. Tôi Quiero muốn convertir 100 đổi dólares en 100 đô thành $1,000. 1.000 đô. Okay, then that's step number 1. Ese es el Đó paso là 1. bước số 1. Step number 2, El Bước số 2. 2, you must find another person who wants the same thing. bạn Encuentra phải otra tìm một persona. cái người Tienes que khác encontrar otra cũng muốn persona cái que điều quiera tương lo tự. mismo. And you have to lay heavy on that. Heavy. Heavy. Và Say it very emphasize very much. Tienes bạn que phải hacer bạn mucho phải nhấn mạnh nó rất là You nhiều. cannot plant a seed without another person. Bạn không aquí es thể donde nào tienes gieo que được hacer hạt mucho mà không có người énfasis khác. en la audiencia de que les tienes que decir que no puedes sembrar una semilla sin Okay. otra persona. If you don't want to help somebody else, you cannot use this system. Forget it. Just Nếu go mà- home now. Si tú no Nếu mà estás bạn dispuesto không a muốn giúp người ayudar a khác otra thì bạn persona, không thể no nào puedes bạn sử dụng utilizar cái este hệ thống sistema y này, ya te bạn có puedes thể ir. ngay lập tức bạn về nhà. Okay? Tienes Bạn que phải aquí cứng rắn ponerte một chút. rudo. Leave right now. Bây Váyanse giờ hãy ahorita los que bỏ no đi được rồi, quieran. rời đi được rồi. Ask for a refund later. Pidan À, que les bạn den reembolso đòi después. đòi say bồi no. thường lại sau. Y les vamos a Chúng tôi decir sẽ que nói no. không. If you don't want to help another person, Si Nếu mà no bạn quieres không ayudar a muốn otra giúp người khác, persona, you cannot use this system. no bạn puedes không thể nào utilizar sử este dụng hệ thống sistema. này. That's like trying to play basketball without a floor. Eso es como Nó giống như là cái việc mà chơi bóng rổ mà không có China sàn. trying- It's like try to play basketball without a floor. Ah, Nó giống như là cái việc chơi bóng rổ mà es không có cái intentar sàn vậy. jugar básquetbol sin un piso. Okay? Karma has to bounce off the other person. El karma Nghiệp tiene thì que nó phải rebotar de đẩy la otra với những người persona. khác. So step number 2, Bước số Paso número 2, 2. choose another person who wants the same thing or almost the same thing. Escoge chọn một cái una người mà persona que cũng muốn cái quiera điều lo tương mismo o tự, casi gần lo như tương tự. mismo. Would you like to make some money? ¿Te Anh gustaría có muốn generar kiếm thêm dinero? tiền không? He said, yeah, okay. Anh ấy nói Sí, được, sí, cũng sí. được. Then I'm happy. Y Và sau entonces đó yo tôi ya me vui vẻ. alegré. So don't forget to talk about that. Đừng quên là phải Don't nói về forget điều to talk đó. about that. No, que no se les olvide hablar de eso. I'm so happy. Tôi Estoy muy vô cùng hạnh feliz. phúc. I found another person to help. Tôi đã Encontré a tìm otra ra được một persona người para khác ayudar. để giúp họ. Now I can plant a seed. Ahora Bây puedo giờ sembrar tôi có la thể semilla. gieo hạt. Without him, Nếu mà không có anh ấy, I cannot plant a seed. No tôi không pudiera thể nào sembrar la gieo hạt. semilla. Not possible. không thể Imposible. nào So được. when you find someone who needs something Así Khi que mà cuando bạn tìm được encuentras một a cái alguien que người mà cần necesita cái thứ gì algo đó, in this system, en este trong cái hệ sistema, thống you're này, like, bạn giống như là te pones así. I found someone who wants money. tôi đã tìm ra được Quiere người dinero. cũng muốn tiền Okay, rồi. then be happy. Y te Và sau đó alegras. phải Make sure vui. they keep their arm up. Y
Sí, Nhớ là asegúrate để que mantengas họ sus để đưa brazos tay thật cao arriba. nhé. Then, okay.
được And không? then say, you ready to plant a Y seed? dice, sau đó bạn ¿estás nói rằng listo para bạn đã sembrar sẵn una sàng ra hạt semilla? There you chưa? go. Vamos. Sẵn Make sàng very chưa? dramatic, Y okay? aquí Làm cho es nó donde phải thật là tienes que ser kịch muy tính lên. dramático. $100. 100 $100. dólares. Now, close his hand. Y Đóng aquí ahí tay lo của anh ấy lại cierras. Then let go. và sau đó Y bỏ ra. sueltas. Let go. Suelta. Bỏ No, ra. not you. Không phải anh, không phải anh, không phải anh. Then when I open my hand, Khi mà tôi Y mở la- tay y của así, mình ra, abre mi mano. this is how karma is planted. Así Đây es là como cách se nghiệp siembra nó được tu gieo. karma. This is how a seed is planted. đây là Así es cách como se hạt siembra giống una được semilla. gieo. If someone explained to you, Nếu mà Si ai alguien đó te giải thích explica, cho các you bạn, can do it. bạn có Tú thể lo làm puedes được. hacer. Okay, watch. Observen. Xem này, xem này, ¿Listos? xem này. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Then it's good to make a noise. Y Và luego quan es trọng là bueno bạn phải hacer un ra tiếng sonido. động Get the microphone close. để Acércate mic al gần vào. micrófono. Let's practice. Chúng ta thực hành nhé. Okay, ready? One, Bạn sẵn sàng chưa? two, three. 3, tinh. Okay. Then when my hand open, Y cuando Khi se tay abre tôi mi mở mano, ra, there's a picture, hay có una một bức ảnh. imagen, una foto. like a video. giống như Como một de video. video. Okay, my hand opening. Tay tôi Mi mở mano se ra, abre. That image comes through. You can say through the window of my eyes. Puedes và decir có thể que nói rằng entra là a cái través de hình la ảnh ventana de mis đó đi ojos ra and từ touches my cửa mind. sổ, y toca mi đi mente. xuyên qua That cửa image, sổ của đôi mắt esa imagen, và chạm my vào tâm hand, trí của tôi. Cái hình ảnh của mano, cái tay It của comes tôi through the window of my mind. đi imagen de xuyên mi qua mano, cái cửa sổ La của mắt của imagen de mi tôi mano soltando entra por la ventana de mis ojos. And it touches my mind. và y toca chạm mi vào tâm mente. trí tôi. Okay, and then it makes an impression. Now, Và nó genera tạo una ra một cái impresión. dấu you ấn, have to do this tạo ra một cái ấn tượng. Bây Hagamos giờ bạn esto phải làm một cách chính xác. adecuadamente. okay, press it with the finger. It makes an Ấn. impression on my mind. Nó tạo ra một cái dấu haz una ấn, một cái impresión ấn en tượng mi ở trong tâm mente. trí của tôi. And that impression, Y Và esa cái impresión dấu ấn tượng đó, se ấn tượng convierte en đó una nó sẽ thành một cái semilla. hạt after giống. like 2 hours, Después de 2 Sau 2 horas, tiếng, okay, this is called, if you want to know, this is called sanskara in Sanskrit. nếu mà si bạn quieren biết saber, thì si nó les được gọi là interesa Sankara saber bằng si se tiếng llama sanskara en Phạn. sánscrito, If you have intelligent people there, like Mexico, si tienes Nếu mà bạn personas có những người inteligentes thông como minh los ở đấy giống như những người mexicanos, you can go Mexico, deeper. puedes bạn có thể đi profundizar, sâu hơn, You make an impression generas una bạn tạo ra impresión được một cái on the ấn tượng conscious mind. ở En la mente cái consciente. tâm trí Then do the pancake nhận thức. thing or the tortilla. y ya- và sau đó ya làm es giống như cái el bánh movimiento de la bánh bánh tortilla. pancake, bánh Up here bánh is the xèo conscious lật. mind. Aquí está la Đó, mente áp dụng lên consciente. trên Down here cái is the subconscious mind. cái Acá abajo la tàng thức, subconsciente. ở dưới đây là tiềm thức. Impression Esa Cái dấu ấn impresión đó becomes a seed down here. nó sẽ se thành convierte cái en hạt una giống ở semilla dưới acá đây, abajo. dưới này. Then you planted a seed. Sau đó Ahí bạn đã sembraste gieo la một hạt semilla. giống. You should be dramatic, like Bạn phải the kịch tính. guy who got the money. He's Cái người like mà có tiền anh ấy trying phải to như give it này, back to you, and you're cố like, gắng no, là no, you cố keep gắng it. là No. đưa lại tiền cho Y bạn và tienes que bảo ser không, không, anh giữ nó đi, dramático. La anh persona giữ que nó đi. recibió hizo la demostración para ti, te lo Okay. quiere devolver, Được pero không? no, tú se You lo can quedas. make a joke. Bạn có thể nói No, I don't đùa. want it back. No, no. No, Không, y không, không, en không tono de muốn, broma, không no, muốn no nhận lo lại, quiero de không regreso. muốn nhận lại đâu. You think I want $100? Anh muốn tôi, ¿Tú anh crees que muốn yo tôi quiero muốn 100 $100. dólares? I want 1,000. Tôi Quiero muốn ngàn 1000. cơ. So you keep it. Así que Rồi anh giữ quédatelo. nhé. Then you go back to the Y stage. luego te Sau đó bạn regresas. quay trở lại sân khấu. No, we're not finished yet. No hemos Chưa, chúng terminado. ta vẫn chưa xong. Okay, ready? Don't Sẵn sàng forget, chưa? okay? Que no Đừng se quên les nhé, olvide. You can change the whole world. Pueden bạn có thể cambiar thay todo đổi el toàn bộ mundo. thế giới. Then I like to talk about my mother. Sau đó tôi A thích mí me nói gusta về hablar mẹ de của mi mình. mamá. My mother was the most generous person I ever met. Mẹ Era của la tôi là mujer más cái generosa que yo người jamás hào phóng nhất mà tôi conocí. từng gặp. She give anything to anybody who asked her. Le Bà ấy daba trao tất cualquier cả cosa a tất cả cualquier mọi persona thứ que cho lo bất kỳ ai mà pidiera. hỏi bà. She had 4 kids, Tenía Bà có 4 4 người hijos, con, 4 sons. 4 4 người con hijos trai. hombres Husband is varones, not there. Husband went away. y el Chồng esposo không estaba có chồng ở đấy, ausente. chồng thì đã bỏ đi. Then 4 sons, 4 người con 4 trai. hijos. and she's a school teacher. We don't have money. Và Era bà là una một maestra người de giáo viên escuela, giáo nosotros no viên ở dạy teníamos học dinero. ở trường và chúng tôi không có tiền. One day we leave to go to school. Y Một un ngày día khi mà fuimos a la chúng tôi đi escuela, học, So 5 people live together. 5 năm personas người se fueron đi de la cùng với nhau. casa hacia la escuela. Then one day I asked my mom, Mom, we have to lock the door. Y un día le Và một dije a mi ngày tôi mamá, hỏi hay mẹ que tôi là cerrar mẹ, la hay puerta de chúng ta la phải khóa casa. cửa vào When you chính. go to work and we go to school, we should lock the door. Khi mà Cuando chúng tú ta vayas đi al học, chúng ta đến trabajo trường, y chúng ta phải khóa nosotros a la cửa. escuela, hay que cerrar con seguro la She's like, puerta. why? ¿Pero Mẹ tôi para hỏi là tại qué? sao? Because all the kids' mother and father lock the door. Bởi vì Porque tất todos los cả cha papás y mẹ của mamás bạn, de tất los cả demás các niños bọn trẻ đã đều cierran khóa cửa. con seguro. My mother said, Y mi Mẹ mamá tôi đã nói rằng we can't lock the door. nosotros no chúng podemos hacer eso. What if không somebody's thể khóa hungry? cửa.
¿Qué tal Không si thể alguien khóa cửa tiene nhưng mà ai đó hambre? đói thì sao? No, they have to be able to come in. Họ Tienen phải que ser có capa- thể họ có thể tienen đi que poder bước entrar. vào được, họ có Open thể the đi vào được. refrigerator. Y abrir Mở el tủ lạnh. refrigerador, Take what they want. agarrar Lấy lo bất que kỳ cái gì mà quieran. họ If we muốn. lock the door, they can't reach the refrigerator. Si cerramos la Nếu mà chúng puerta ta con khóa cửa thì seguro họ no không thể pueden nào họ llegar al vào được cái tủ refrigerador. lạnh. Later, she even let homeless people sleep in our bed. Y Sau này más thì thậm chí là adelante bà để cho những người vô gia dejaba cư gente ngủ sin chui ngủ casa trên dormir giường en của chúng nuestra tôi. cama. Sometimes we have to sleep on the couch. A veces me Đôi khi chúng tôi tocaba phải ngủ ở dormir en el sofa. sofá. Even her bed also. Incluso trên giường của ella bà. le dejaba a otro su cama. One day she came out, she said, "You remember that man who came last night? Y una Một vez me ngày dijo, khi mà bà ¿te ra ngoài, acuerdas bà de nói rằng ese là các hombre con que có nhớ vino cái người đàn ông anoche? tới He tối qua didn't have không? a place to sleep. No Ông ấy không tenía có nơi donde mà dormir. ở. I gave him my bed. Y le di mi Mẹ cama. đưa cho I ông ấy slept on giường the của, couch. Y yo dormí en el sofá. mẹ That và one con cannot mẹ come ngủ trên back. sofa. Ese no puede Cái đó volver. không thể nào quay lại And we được. said, why, ¿Pero Mom? por qué, Và tôi hỏi là mamá? tại Then sao hả she mẹ? lift up her pillow. Và Y sau đó bà giơ levantó gối su lên almohada There's a loaded pistol. y había và una ở đấy có pistola một cái cargada khẩu debajo de la súng. almohada. That one I think shouldn't come in. Ese Và creo mẹ que no bà tôi debe nói là volver. mẹ nghĩ cái này không nên tới đây. So if this idea is correct, Nếu Así cái que ý si tưởng esta này idea là es đúng, correcta, if karma doubles every day, si nếu el karma nghiệp se nó duplica gấp todos đôi lên los mỗi một días, ngày, then when I give $100, cuando yo thì doy khi mà 100 tôi dólares, cho 100 I đô can make $1,000 in 1 week. thì tôi puedo có thể generar tạo ra $1,000 1.000 en đô una trong một It semana. tuần. will come to me. Nó sẽ se me tới với tôi. regresará. It will be delivered by the universe, Nó sẽ será được chuyển entregado tới, por el vận universo. chuyển tới bởi vũ and I trụ. cannot stop it. Y Và eso tôi no không lo thể nào puedo ngừng nó detener. được. It doesn't matter where I go. Không Sin quan trọng là importar tôi donde yo tới đâu. vaya, I can suddenly go to another city. Tôi có aunque thể vaya a đột otra nhiên tới một cái ciudad. thành phố It khác. doesn't matter where you go. Even if you die, it will be delivered. no importa Không quan dónde trọng là vaya, bạn incluso tới si đâu, kể cả muero, khi mà bạn qua Wow. đời ese thì nó karma cũng sẽ será được chuyển entregado. tới. Tại sao? You ¿Por qué? carry it here. Bởi vì bạn đã Porque mang lo theo nó cargas ở đây. aquí. You carry it in your mind. En tu Bạn đã mang theo nó mente. ở trong tâm trí Even của if you mình. die, the next place you go, you will get $1,000 next week. Okay? Kể cả khi mà bạn Incluso có si qua đời mueres đi al chăng nữa siguiente thì lugar cái nơi donde tiếp theo vayas bạn tới thì bạn cũng sẽ có recibirás 1.000 đô $1,000 tuần tới. Nadie Không lo ai có thể puede ngừng nó detener. lại được. Then the audience is feeling happy. La Sau đó audiencia khán se giả siente cảm This thấy guy hạnh made phúc. $100. Anh này đã tạo được Él 100 hizo 100 đô. You dólares. know, you should say, don't forget to take your wife to dinner tonight. Y le Và bạn nói tienes rằng que là decir anh que đừng no quên se là te đưa olvide lên llevar tội a đi tu ăn tối tối esposa nay a cenar nhé. esta noche. Hardin Jardín Inet. El Ninet. Hardin El Ninet. Anin Take her to the French restaurant here. Llévala hãy al đưa cô ấy tới restaurante một cái nhà hàng francés khác ở aquí. đây. Okay? Then everybody's feeling happy. Y todos Và están tất cả mọi người đều cảm thấy contentos. hạnh Then you phúc. say, but that's all not true. Pero Và le sau đó bạn nói rằng là dices, tất cả pero điều si đó no đều es không cierto, đúng. no es todo verdad. If all this stuff is true, Si Nếu todo tất cả esto những cái fuera thứ này là đúng, cierto, my mother should be richer than Warren Buffett. thì mẹ mi tôi phải mamá giàu sería hơn más Warren rica Buffett. que Warren Buffett. She gave every day a lot. Ella Ngày nào bà dio cũng todo, trao đi daba rất nhiều. muchísimo. Then obviously it doesn't work. Rõ Es ràng là nó evidente không có que hiệu no quả. funciona. If it worked, everybody would do it. Si esto Nếu mà nó có hiệu funcionara, todo quả el thì mundo lo ai cũng làm haría. được. But there's a problem. Pero hay Nhưng un mà có một problema. vấn đề. We see many people who give away many things. They didn't get rich. Chúng Nosotros ta vemos thấy a rất là mucha nhiều gente người que họ da trao y đi regala tất cả muchas mọi cosas thứ y rất là aún nhiều sigue nhưng mà họ siendo lại không pobre. giàu. My mom died poor. Mi Mẹ mamá tôi murió chết pobre. trong sự nghèo đói. Then you Chết have to chết make trong everybody nghèo. confused. Y aquí Và es sau đó donde các tienes que bạn làm confundir cho a mọi người bắt You đầu todos. hoang can mang. drink some chai. Có thể Puedes uống một ít tomar trà. chai. They're like, first the guy told us we could get rich. Now he said we can't get rich. Đầu Primero tiên esta, cái anh esta chàng này persona nói nos là dijo chúng ta que có nos thể giàu, podemos xong bây giờ hacer lại nói là ricos y không ahora có người dice nào que giàu no được. podemos. Then you say, my mom didn't know the secret method. Y Và luego sau les đó bạn nói dices, rằng là mi mẹ mamá tôi không biết nunca cái aprendió el phương pháp método bí mật. secreto. Step number 4. Bước số Paso 4, número 4. Okay? The first 3 steps, you have to teach it like this. bà phải dạy theo cái cách Tienes như que này. enseñarlo así. The first 3 steps, 3 Los bước đầu primeros 3 tiên, pasos they plant the seed. họ son para đã gieo sembrar một la hạt semilla. giống But the seed can stay there for 100 years and it won't open. Pero và esas hạt giống nó semillas có puede thể quedar ở đó latente por 100 100 años sin ngàn năm nhưng abrirse. mà nó You không have to nở. put water on the seed. Tienes que Bạn phải ponerle tưới agua. nước lên Then hạt if giống. you know the secret method to put water on the seeds, Si Và nếu mà conoces el bạn método biết cái phương secreto pháp para bí mật ponerle để agua có a las tưới nước trên hạt semillas, you giống, will get $1,000 next week. thì tuần tới tendrás bạn sẽ có $1,000 la 1.000 đô. siguiente semana. Or you can make a company which sells 300,000 diamonds every day. O Và hoặc là puedes bạn có thể crear tạo una ra một compañía que công vende ty mà có thể bán được 300.000 diamantes 300.000 al viên kim cương diario. mỗi ngày. Then, if you want to make it, if you're in China, Si Nếu mà estás bạn en ở China, Trung Quốc, you can say, my Shanghai students, puedes decir que mis bạn có thể estudiantes nói de là học trò Shanghai Thượng they Hải don't của say tôi, water the seed, they call mama chicken
chicken on the egg. Ellos no le Họ llaman nói rằng là không ponerle phải là agua a tưới las nước hạt semillas, giống mà họ sino nói rằng là gà poner la gà mamá ấp trứng. gallina sobre el huevo, empollar There's a la fourth semilla. step.
có 4 Es bước. el cuarto paso. If you know it, Si Nếu tú mà lo các bạn biết, conoces, you can have anything you want. bạn puedes có thể tener lo có que bất kỳ thứ quieras. gì các bạn You can muốn. have a relationship for 50 years, Puedes Bạn tener có thể una có được mối relación que quan hệ dure 50 50 năm. años, 48, okay? 48. 48. How? Như thế ¿Cómo? nào? You need to put water on the seed. Bạn Tienes cần que phải poner tưới agua nước a la lên hạt semilla. giống. How do you put water on the seed? ¿Cómo Bạn se tưới hace nước như eso? hạt giống như thế Then you nào? can say you have to do meditation. Và sau đó bạn nói rằng là chúng ta cần phải thiền Okay, định. and then you can you can do a full lotus, okay? Puedes Và bạn có hacerla thể en ngồi bán hoa sen. loto completo. You know. Just kidding. He's a soccer player. He's a soccer player. Được rồi, anh ấy là người Soccer chơi. Juega players have fútbol. bad knees. Okay. Sí, tenemos malas rodillas. Show them you have to do a special meditation. Tienes que Bạn hacer thể una hiện, bạn meditación chỉ cho họ là bạn especial. chúng ta phải thiền một cái bài thiền đặc biệt. Then they think you're gonna do some everybody will start to go like this. You know? Todos Sau đó van a mọi empezar người así a bắt đầu ponerse chuẩn bị así. tư thế ngồi như thế này. Don't do that. Y Và le bạn bảo dicen, không, no hagas đừng así. làm vậy. Left leg first. Primero, Chân pierna trái trước. izquierda. Right leg second. Chân La phải derecha đi después. sau, Do this mudra. theo cái thủ ấn này. Mudra. Okay, then lay down on the couch or something. Sau đó Puesto hãy en el nằm sofá o trên algo así. trên ghế Just before hay you gì go đấy. to bed, Antes de Ngay dormir, trước khi mà bạn đi ngủ, you should think about the nice things you are doing for this other person. bạn has de cần phải pensar nghĩ acerca de về las cái buenas điều cosas tốt que đẹp estás bạn đã haciendo làm por cho otras người khác. personas. If I really want $1,000 next week, Si Nếu yo mà tôi thực sự realmente tôi quiero muốn $1,000 100.000 la đô tuần siguiente tới, semana, it's not enough to plant a seed. no es suficiente gieo hạt sembrar thôi la chưa đủ. I semilla. must put water on the seed. tôi phải Leer tưới y nước cho poner hạt agua. nữa. So tonight, Vì vậy Esta tối noche, nay I must be happy about two things. Me he tôi de phải alegrar hạnh phúc acerca de về dos hai điều. cosas. Number one, La Số primera, 1, he was really happy. él anh ấy estaba đã muy thực sự feliz. hạnh I phúc. made him happy. Yo le Tôi hice đã làm cho feliz. anh ấy hạnh That phúc. was a good thing. Và Eso đấy fue là algo một điều bueno. tốt. I did a good thing. Hice Tôi đã algo làm được bueno. một điều Number tốt. two, Số Segundo, 2, I'm happy I'm trying a new way of making money. tôi estoy hạnh phúc feliz bởi que vì estoy tôi đã intentando thử một un cái nuevo cách mới để sistema para kiếm generar tiền. dinero. It's so Tạo ra much tiền. less stressful than fighting other people for money. Es Nó mucho menos bớt căng thẳng, estresante ít que căng thẳng pelear hơn rất con là otras nhiều personas so với por cái việc mà dinero. phải cạnh tranh If với ai this đó vì system tiền. is true, Si es Nếu cierto cái hệ que thống này là este đúng, sistema es verdad, then competition to make money is wrong. thì la cái việc cạnh competencia para tranh để generar kiếm ra dinero tiền es là sai. incorrecta. The way to make money is to share money. La Cái cách manera để de kiếm ra ganar tiền đó dinero là es chia sẻ tiền. compartiéndolo. Then you can use this, give Và sau đó bạn có Puedes thể usar sử dụng cái este hành động movimiento trao đi này instead of taking. thay En vez vì de lấy. tomar, The idea of taking money la Đây, ý idea tưởng của de cái việc lấy quitar tiền dinero, by business competition trong cái việc cạnh quitarle tranh kinh doanh dinero a la competencia is mistaken. là một es cái lỗi lầm. incorrecta. You can Là make sai lầm. 250 million per year company Puedes Bạn có generar thể tạo ra una một cái empresa công de ty có doanh 150 thu millones de 250 triệu đô dólares một al năm año by sharing. bằng cách chia compartiendo. sẻ. And then before you go to bed, y Và antes de ir trước a khi mà dormir, bạn đi ngủ, you must put water on the seed. has de bạn ponerle phải agua a la tưới semilla. nước lên hạt If you giống. don't, Si no lo Nếu mà bạn haces, không, nothing will happen. không có nada gì diễn ra pasará. cả. The seed will open 3 lifetimes from now. Hạt La giống nó sẽ semilla nở se puede sau 3 abrir kiếp dentro tiếp de theo. 3 vidas. Okay? So if you want fast open seed like fast food McDonald's, Si quieres Nếu que mà una bạn muốn một semilla cái que hạt se giống abra nó nở nhanh rápidamente giống như como là la cái đồ ăn comida nhanh rápida de McDonald's, McDonald's, before you go to bed, antes trước de ir a khi mà bạn đi dormir, ngủ, you are not allowed to worry about your life. bạn không được phép lo lắng về cuộc đời của mình. preocupando de tu vida. My husband doesn't like me. Chồng tôi không thích tôi. My boss called me stupid. Ông chủ tôi gọi tôi là ngốc My nghếch. kids always acting out. Mis niños son Con unos con cô tôi lúc nào nó That's cũng usual giả bộ. person's way to go to bed. Esa es la Đấy là cái manera cách usual thông de una thường mà persona mọi de người irse a đi la ngủ. cama. Seed planter person. Una Hạt persona giống que siembra gieo ra con semillas người. I did a Đến cool con người thing nào? today. hizo una Tôi đã buena làm cosa được hoy. điều tuyệt vời ngày hôm nay. I'm trying to make $1,000 Estoy Tôi cố gắng intentando tạo ganar ra 100.000 $1,000. đô. I found some guy to take my $100. Tôi đã tìm được một cái Encontré người a mà nhận alguien 100 para đô darle của mis tôi. $100. I'm so happy. Estoy muy vô cùng hạnh feliz. phúc. I found someone to take my money. Tôi đã tìm ra được một cái người mà nhận tiền của tôi I'm rồi. going to make $1,000 Bây next giờ week. tuần Okay? Ahora tới tôi sẽ quiero tạo ra ganar 100.000 đô. $1,000 la siguiente Okay. semana. The more happy you are, Mientras Bạn càng hạnh phúc, más te alegres, the faster the seed will más grow. thì rápido hạt abrirá giống nó la càng nở semilla. nhanh. Okay? We Được finished the không? pen. Chúng ta đã xong câu chuyện terminamos cây con bút. lo de la pluma. That's the pen. Esa Đó es la chính là pluma. câu chuyện cây That's bút. the long story pen. Esa Đó là es câu chuyện cây bút la dài. historia de la pluma en versión larga. You can also do it in 5 minutes. También lo Bạn có pueden hacer thể en kể 5 nó minutos. trong 5 phút.